Bấm một cái, thử xem. Apple, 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 apple. A, big A. Apple, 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 apple. A, big A. Nghe thật kỹ và lựa chọn đáp án chính xác nào. Little A. Little A. Little A. Little A. Cao thế, xem có gì nào. Apple, apple. Bạn nhỏ, dùng tay ghép ra bức tranh hoàn chỉnh nào. Ant, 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 ant. Wow, nhận được một tấm thẻ chữ cái nè.